Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 9 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp phần bài tập. Bài số 3, liên hệ giữa phép nhân và phép khai phương. Ta đi vào bài số 19, rút gọn các biểu thức sau. Thì đối với bài đây thì mình sẽ tách ra làm hai cái căn các em, hoặc là ta làm một cái căn cũng được. Có hai cách, có nhiều cách nha. 19A nè sẽ bằng luôn, bằng căn nè, 0,36 là bằng 0,6, 0,6A tất cả bình. Như vậy bằng trị tuyệt đối của 0,6A, mà A thì nhỏ hơn 0, cho nên mình bỏ ra nó sẽ bằng cái gì đây? Bỏ ra mình lấy dấu trừ là xong. Sang câu B. Câu B thì mình căn của A mũ 4 nhân 3 trừ A. Vì A lớn hơn bằng 3 nên cái bình phương này mình đổi lại đó, mình đổi lại cũng được. Nhân cho căn của nè, của A trừ 3. A trừ B tất cả bình cũng bằng B trừ A tất cả bình. Ví dụ nè, 5 trừ 3 tất cả bình sẽ bằng 2 bình, sẽ bằng 4. 3 trừ 5 tất cả bình sẽ bằng trừ 2 tất cả bình phương. Bằng trừ 2 nhân trừ 2 thì nó cũng bằng 4. Đấy, nó bằng nhau không? Như vậy hai anh này sẽ bằng nhau. Như vậy ta suy ra là A trừ B. Rồi. Như vậy đây 3 trừ A tất cả bình sẽ bằng A trừ 3 tất cả bình. A mũ 4 này ta có thể là nọc bằng A mũ 2 rồi mũ 2 này. Bằng trị tuyệt đối của A mũ 2 nhân cho trị tuyệt đối của A trừ 3. A mũ 2 là số không âm nên bằng A mũ 2. A lớn bằng 3 thì cũng bằng chính là A trừ 3. Nếu mình nhân vào luôn thì nó sẽ bằng là A mũ 3 trừ 3A mũ 2. Rồi. Câu C. Câu C này sẽ bằng các em 27 nên mình sẽ tách thành là 9 nhân 3. 48 là bằng 3 nhân 16. Cái 1 trừ A này mình điểm thành A trừ 1. Này sẽ bằng căn của 9 nè, rồi nhân cho căn của 3 bình nè, nhân cho căn 16 nè, rồi nhân cho căn của A trừ 1 tất cả bình nè. Căn của 9 thì bằng 3, căn của 3 bình cũng 3, căn 16 là 4, căn của này là bằng A trừ 1. 9 lần 4 là 36. Bằng 36 A trừ 1. Bởi vì A lớn hơn 1 có nghĩa là A trừ 1 lớn hơn 0. Lấy ra ngoài là vẫn giữ nguyên. Tới đây có thể mình nhân vô hoặc là mình đi im cũng được các em nha. Rồi tới bài D. Bài D sẽ bằng nè 1 trên A trừ B nhân cho căn của A bình rồi bình, rồi nhân cho A trừ B tất cả bình sẽ bằng 1 trên A trừ B
nhân trị tuyệt đối của A bình nhân trị tuyệt đối của A trừ B. Mà mình có A lớn hơn B có nghĩa là gì? Có nghĩa là A trừ B này lớn hơn không, sẽ bằng 1 trên A trừ B. A bình là không âm cho nên bằng A bình. Đây cũng là một số dương cho nên A trừ B. A trừ B ta bỏ đi, như vậy cuối cùng là bằng A bình nha. Rồi câu qua câu 20. Câu 20A nè. Căn của 2A trên 3 nhân cho căn của 3A trên 8. Ta nhập thành một căn. Số 3 đi bỏ đi, số 2 với số 4 8 đi bỏ, nó còn 4. A bình phương nhân 4 sẽ bằng A bình A trên 2 căn như vậy bằng A trên 2. Nhưng mà người ta cho số A là không âm cho nên mình bỏ ra là vẫn A trên 2. Rồi câu 20B vẫn là A trên 2 nè. 20B căn của 13A nhân cho căn của 52 trên A với A lớn hơn không. Mười ba A nhân 52 chia A bằng A với A ta gạch đi các em. A trên A dưới này gạch đi nè. Bằng căn của 13. 52 là bằng 13 nhân cho 4 bằng căn của 13 bình phương nhân cho 2 bình. Như vậy nó sẽ bằng 13 nhân 2 sẽ bằng 26. Rồi ta sang qua câu C. Câu C 21 20C. Căn của 5A nhân cho căn của 45A trừ 3A. Ta nhập vào là bằng 5A nhân đây là 5 nhân cho 9 trừ đi 3A. 5 nhân 5 là 5 bình, 9 là 3 bình, A nhân A là A bình. Đây có thể tách còn không ta gộp cũng được em, bằng 5 nè. Gộp là như thế này cũng được. Là bằng trị tuyệt đối của 15A. Nhiều cách làm lắm. Tới đây mình tách ra từng cái căn cũng được, mình không thể nhập vào đây. Hai cách để bằng 15A luôn, bởi vì A lớn hơn bằng 0. Được chưa? Còn trừ 3A đây nữa các em. Trừ 3A nữa. Thiếu. Đây là trừ 3A nữa. Cuối cùng đáp số là bằng 12A. Nhớ là trừ 3A nha. Rồi qua câu D.
3 trừ A tất cả bình. Trừ 0,2 180 sẽ bằng 3 trừ A tất cả bình. Ta gộp lại nha các em. Bằng 3 trừ A tất cả bình. 0,2 nhân 180 là bằng 36. Ba mươi sáu A bình là bằng 6A. Đến đây các em. Còn nếu đến đây mình khai triển tiếp vẫn được, mình phải lý luận. Nếu lý luận A lớn bằng 0 thì mình bỏ này ra mình lấy là 6A. Nếu A nhỏ hơn 0 thì đổi đây là lý luận sẽ ra là trừ 6A. Được chưa? Rồi ta sang bài 21. Khai phương tích 12 nhân cho 13 nhân cho 40. Mười hai nhân cho 30 bằng căn của 12 nhân cho 3 nhân cho 10 sẽ bằng căn của 12 34 nhân cho 12 nhân cho 100 sẽ bằng 12 bình. Bằng trị tuyệt đối của 120. Đó. Như vậy cái phần bài tập của bài số 3 liên hệ giữa phép nhân và phép khai phương đến đây là hết rồi các em. Hôm sau chúng ta sẽ làm phần luyện tập. Như vậy cái câu này mình chọn đáp án B. Mình làm phần luyện tập nha. Và bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt các em.